xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn công thức làm món bánh xèo chay như thế nào, vừa thơm ngon đẹp mắt và đặc biệt là bánh xèo cái lớp bột nó giòn. Thì để làm được món bánh xèo chay, các bạn chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm: ở đây mình có một gói bột trộn sẵn, đây là bột bánh xèo 500g. Thì các bạn có thể là tùy ý lựa chọn bất cứ cái loại bột của cái thương hiệu nào. Thì đây là bột bánh xèo 500g. Tiếp theo là hành lá, mình đã sắc nhuyễn, đầu hành lá mình để riêng một chút nữa mình đập dập băm nhuyễn. Thì ở đây là mình ăn chay bình thường, mình ăn ở nhà thôi. Còn mà những ai mà ăn chay trường luôn á thì các bạn thay thế hành lá bằng hành boro nha. Tiếp theo nữa đó là nấm đùi gà, mình sử dụng 3 cái nấm đùi gà. Và đặc biệt mình kết hợp cái phần nhân hôm nay là có củ hủ dừa. Đó, củ hủ dừa rất là ngon, đây là củ hủ dừa nhà mình luôn. Mình chuẩn bị khoảng chừng 150g thôi. Thì về cái phần nhân á, về nhân bánh xèo các bạn có thể là tùy ý thay đổi và lựa chọn những cái loại rau củ mà các bạn yêu thích. Rồi ở đây là đậu xanh, là 100g đậu xanh mình ngâm xong rồi mình luộc cho nó chín. Rồi cuối cùng đó là nước cốt dừa. Đây là nước cốt dừa, cũng như là các gia vị nêm nếm cần thiết khác. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món bánh xèo chay tại nhà này nhé. Rồi đầu tiên thì mình sẽ cho hết 500g bột vào trong thao ha. Ngoài trời đang mưa các bạn cho nên là sẽ hơi ồn một tí, các bạn thông cảm nha. Sau khi mình đã cho hết gói bột 500g vào trong thao, tiếp đến mình cho vào đây là 2 muỗng canh bột bắp để giúp cho bánh xèo nó giòn hơn. Cho đây 2 muỗng canh bột bắp. Rồi mình cho gia vị vào luôn. Cho vào đây 1 muỗng cà phê vuông đường và nửa muỗng cà phê muối. Mình thích đậm đà hơn thì các bạn có thể là tùy ý tăng cái lượng gia vị lên. Rồi giúp cho bột có cái màu đẹp á, màu vàng đẹp, mình cho vào đây là nửa muỗng cà phê bột nghệ. Cho vào đây 800ml nước ấm. Tiếp tục cho vào đây 700ml nước cốt dừa. Ở trong gói bột này các bạn thì người ta có cho hành lá sẵn nè. Rồi mình chuẩn bị một cái thao khác để mình lượt bột cho nó mịn ha các bạn. Rồi đây là bột mình đã pha xong ha các bạn. Đó, màu rất là đẹp luôn. Và với lượng nước tổng cộng mình cho nước cốt dừa và nước mình cho vào, nước ấm cho vào là 1,5 lít. Thì mình cứ cho trước như thế này. Và mình một chút nữa mình chiên thử một cái bánh, nếu mà mình thấy bột nó hơi đặc á, thì các bạn có thể là cho thêm nước nha. Chứ các bạn đừng có pha cho nó loãng quá. Loãng quá thì bánh sẽ bị mềm, bị nhão chứ nó không có được giòn. Rồi bây giờ mình đậy nắp lại rồi mình để cho bột nó nghỉ trong khoảng thời gian là 20 phút. Lúc này mình đi cắt củ hủ dừa. Củ hủ dừa đổ bánh xèo rất là ngon ha các bạn. Đó, mình cắt mỏng mỏng như thế này, nó dày hơn là so với mình bào một chút là được rồi. Về nhân chay thì các bạn có thể là ngoài củ hủ dừa ra mình thay thế những cái loại rau củ khác như là cà rốt nè, hoặc là su hào vẫn được ha. Tiếp đến là nấm đùi gà. Nấm đùi gà các bạn sẽ rửa sạch qua với nước. Mình rửa sạch dưới vòi nước là được. Bây giờ chúng ta đi xào nhân. Cho đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi khi dầu nóng, cho đầu hành lá đập dập băm nhuyễn vào. Mình đang để mức lửa trung bình. Rồi cho củ hủ dừa vào. Các bạn đảo khoảng 30 giây thôi, bởi vì củ hủ dừa mình có thể ăn sống được. Cho vào đây 1/3 muỗng cà phê hạt nêm, 1/3 muỗng cà phê muối. Mình sẽ không nêm đường bởi vì củ hủ dừa nó đã ngọt sẵn. Các bạn đảo qua đảo lại khoảng 30 giây là các bạn tắt bếp liền. Đừng để cho nó chín quá, nó sẽ mất đi cái độ giòn. Rồi được rồi ha các bạn.
Đảo sơ qua vừa thơm lên, gia vị vừa thấm là mình tắt rồi. Rồi vẫn là cái chảo này cho vào đây nửa muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng cho hết tàu hành lá đập dập băm nhuyễn còn lại vào. Phi thơm. Đang để ở mức lửa trung bình, cho nấm vào. Rồi nêm nếm gia vị, cho vào đây 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê hạt nêm, 1/3 muỗng cà phê muối. Rồi tăng lên mức lửa lớn. Các bạn sẽ xào nấm trong khoảng thời gian là 6 phút. Rồi nấm đã chín, bây giờ các bạn tắt bếp, trút ra đĩa. Rồi ở đây mình cũng có một ít cà rốt đó, mình bào. Mình cũng sẽ đảo sơ qua để cho cái phần nhân bánh xèo nó thêm màu sắc. Rồi quay trở lại với bột. Đã nghỉ được 20 phút. Bây giờ mình đi đổ bánh nha. Trước khi đổ bánh mình cho hành lá sắc nhuyễn vào. Ai ăn chay trường thì các bạn thay thế bằng hành boro. Còn ở đây ở nhà mình ăn chay bình thường thôi. Rồi bây giờ mình đi đổ bánh thôi. Hôm nay mình đổ bằng bếp ga nha các bạn. Cho dầu ăn vào. Đầu tiên các bạn cứ để mức lửa lớn để cho chảo nó nóng. Rồi khi chảo đã rất là nóng á, dầu còn dư trong chảo các bạn sẽ trút ra. Vẫn để mức lửa lớn, bây giờ mình sẽ cho bột vào mình đổ nha. Mình cho vào ngay chính giữa nè. Sau đó thì các bạn sẽ tráng đều. Các bạn nếu mà các bạn thích cái bánh nó to hơn thì các bạn sẽ cho thêm bột. Rồi lúc này giảm về mức lửa trung bình. Cái bánh mình đổ nó tròn đẹp hết các bạn. Bây giờ thì cho nhân vào. Đây củ hú dừa, nấm, cà rốt, nhân đậu. Rồi đậy nắp lại khoảng 15 giây. Vẫn để mức lửa trung bình. Rồi hết 15 giây mở nắp ra. Mình sẽ châm dầu xung quanh. Rồi bây giờ thì mình bắt đầu mình nghiêng chảo. Thường thì nó sẽ tập trung vào chính giữa nên các bạn sẽ nghiêng. Đổ bếp ga thường thì sẽ nhanh hơn là so với bếp điện. Rồi lúc này bánh xèo đã vàng giòn. Mình sẽ gập bánh. Wow, bánh rất là giòn nha các bạn. Cái chảo của mình nó cũng nhỏ cho nên là cái bánh xèo nó cũng nhỏ nhắn, rất là dễ thương. Rồi mình gập như thế này, mình chiên thêm khoảng 15 giây nữa rồi mình sẽ lấy ra. Thường thì một cái bánh xèo mình chiên sẽ mất thời gian là 5 đến 6 phút đó. Rồi bánh được rồi. Bây giờ mình trút bánh ra. Rồi tiếp tục chiên những cái còn lại. Bây giờ mình sẽ chiên thử cho các bạn xem thêm cái thứ hai. Đối với cái sau thì lúc này ấy chảo nó cũng đã bớt nóng, các bạn phải chỉnh về mức lửa lớn trở lại để cho dầu nó nóng thật là nóng rồi mình mới đổ bột. Rồi mình quan sát thì trong chảo nó vẫn còn một ít dầu nên mình không cần phải cho dầu nữa. Cứ như vậy mà mình đổ bánh thôi. Dầu đó rất là nóng rồi. Bây giờ mình cho bột vào nè. Mình cũng cho vào chính giữa. Rồi mình đổ một vá lớn luôn. Đó, cái bánh tròn đẹp lắm các bạn. Mới cho vào thì mình cũng tạm thời mình đậy nắp 15 giây. Mình để hở một tí. Rồi hết 15 giây mở nắp ra. Chỉnh về mức lửa trung bình. Cho nhân vào. Rồi tiếp tục đậy nắp lại 15 giây nữa. Rồi tiếp tục mở nắp ra. Lúc này mình sẽ châm dầu xung quanh.
Bắt đầu mình sẽ nghiêng chảo nha, để cho nó vàng giòn phía xung quanh. Rồi bánh đã vàng giòn, bây giờ mình gập bánh lại. Quá ngon luôn. Như vậy là bột mình pha với lượng nước như thế này là vừa rồi các bạn ơi. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món bánh xèo chay tại nhà. Với công thức này các bạn sẽ có được những chiếc bánh xèo chay thật là thơm ngon, đẹp mắt và cái lớp bột nó rất là giòn. Và các bạn muốn cho bánh xèo của mình để lâu, nó giòn lâu á, thì sau khi các bạn chiên xong, các bạn nhớ là mình sẽ để cái bánh nó đứng lên như thế này nè, thì bánh nó sẽ không động dầu và sẽ giòn lâu hơn nha các bạn. Thì bánh này từ đầu đến giờ là mình chiên đã được 25 phút rồi, nhưng mà bánh vẫn còn rất là giòn. Đó, các bạn quan sát các bạn sẽ thấy được bánh nó giòn và cái vành nè, đó, nó giãn lên rất là ngon ha. Rồi đây là nước chấm nè, đây là nước chấm mình làm từ nước mắm chay. Các bạn có thể là xem lại công thức làm nước mắm chay nha, để mà mình ăn kèm với bánh xèo. Rồi một lần nữa mình chúc cho tất cả các bạn thành công với món bánh xèo chay. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích, đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món bánh xèo chay tại nhà. Mọi góp ý và thắc mắc của các bạn xin hãy comment trực tiếp vào bên dưới, mình sẽ dành thời gian nhanh nhất để trả lời đến với các bạn. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món ăn của mình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.